Và bây giờ thì quý vị sẽ được thưởng thức cái màn mực cam. Cô ấy ăn một cái món rất là ngon vị giò heo mà hầm dưới nước chấm như thế này thì quá tuyệt vời, rất là ngon luôn. Wow, thịt mềm và thơm dẻo. Đây là một cái món ăn rất là ngon và bổ dưỡng. Khi mà mình rất